Xin chào tất cả cô chú các bác, hôm nay con sẽ bốc bánh phô, bánh mì phô mai. Đây chị bẻ chưa? Nóng. Các bác ơi, nó hơi nóng. Con sẽ bẻ này ra. Ngon à. Mẹ làm ngon không? Qua. Thế chị Tí hôm nay đi học có vui không? Qua. Hôm nay bà Vân dạy gì? Cho số 9. Hôm nay Trời ơi, hôm nay bà Vân dạy số 9 với chữ R với chữ M. đi ăn bánh mì rồi à? Thế chị Tí, con bánh mì không? Nó là tròn tròn, nó béo béo. Nâng lại. Nên là không có bó vào. Thế hôm nay hai chị em sẽ đọc cho mẹ bài thơ Mẹ đừng buồn mẹ nhé. Nào bắt đầu. Mẹ đừng buồn mẹ, có em ở đây, em sẽ là mặt xua mây đen cho, em sẽ là con Gigi hát mẹ, hay là một chú trụi đầu vào lòng. Ai cũng buồn mẹ, mẹ nói nếu nắm nỗi buồn không đi, như mình thêm sức, có tay em lên, nếu tay mẹ đừng, mẹ ơi mẹ đừng, nỗi buồn mau đi. Ok, chị tiếp tục bài. Em đi ăn có ngon không? Em đi ăn có ngon không? Con ốc giống con hàu. Đúng rồi, giống hảo. Cái đứa này đấy. Cái đấy là mẹ cắt ra từ hình chéo của cái gì. Ăn lại đâu. Con chỉ ăn bánh mì, con không ăn phô mai đúng không? Thế để tí nữa mẹ lấy cái bánh mì mẹ nướng không cho con ăn nhá. Con ăn bánh mì giòn thôi đúng không? Mì giòn thôi à? Không con phải ăn. Mẹ làm vất vả là phải ăn. Ăn hết. Nhớ chưa? Chị Tí ơi, chị Tí uống đi à. Nào Hy nói lại nào. Chị nói lại mẹ xem nào. Chị Tí ơi, chị uống nước đi à. Chị uống hết một cốc nước luôn. Hết luôn. Thì uống không mẹ lấy nữa chưa? Con không ạ. Chị Tí lại đổ cho em. Cái đấy bà Vân nóng à? Bà không có điều hòa. Có điều hòa thì bà không bật. Cô thầm kho cá nào? Cá một năm. Hôm nay nhà bác bị bác quà sang nhà Cam Nhiên cơm đây. Alo. Nghe chưa? Không mời à? Không mời ông bà. Con gì con? Mời ông bà chưa? Mời cô chú. Em sang kia anh rồi. Em Bà ngồi đâu? Bà
Gớm thật đấy. Không cho em ngồi, em dừng lại. Dừng. Ok kìa em kìa. Em không làm gì được à? Ôi dồi. Cẩn thận vào em. Không, bà này thì cũng hơi bánh sành đấy. Ô, đừng chồng em nhá. Đừng đâm em nhá. Ok, em đi đứng dậy. Em đi đứng dậy.